បានគាត់ស្អប់គាត់សុំប្រាប់ទី1គាត់ជាកូនអ្នកក្ររៀនតដល់ដល់បាក់ឌុបចង់រៀនមហាវិទ្យាល័យចង់បានបរិញ្ញាបត្រអនុបណ្ឌិតម៉ែឲ្យបានរៀនត្រូវឈប់អត់បានទៅរៀនមហាវិទ្យាល័យហើយអត់ការងារធ្វើទៀតទៅស៊ីឈ្នួលគេនៅប្រទេសសៀមនៅប្រទេសម៉ាឡេឬធ្វើកម្មកររោងចក្រគេធ្វើបាបទៀតដូច្នេះចំណុចនេះហើយដែលគាត់ស្អប់ហ៊ុនសែនបាទអត់លុយរៀនត្រូវឈប់រៀនអត់បានរៀនអត់ការងារធ្វើទៀតគាត់ថាអាពីរហ្នឹងស្អប់ល្មមមែនប៉ុន្តែមួយចុងក្រោយនេះដែលគាត់ស្អប់ខ្លាំងគាត់មានគូដណ្ដឹង6ឆ្នាំហើយ6ឆ្នាំហើយគូដណ្ដឹងគាត់ចង់ការយូរហើយប៉ុន្តែវាអត់លុយការបាទចាំតែ6ឆ្នាំហើយស្រឡាញ់គ្នាប៉ុន្តែអត់ការងារធ្វើទាំងអស់គ្នាអត់លុយការគាត់ថាគាត់មកម្ដងនេះសូមប្រាប់លោកសំរងស៊ីលោកកម្មសខាតើដឹកនាំប្រទេសឆ្នាំហ្នឹងទៅខ្ញុំចង់ការឆ្នាំហ្នឹងគាត់ថាទៅបើជាទៅមើលបន្ទប់គាត់ជុំវិញសិនរូបថតពីរនាក់ដូច្នេះហើយនេះហើយជារឿងពិតរបស់ខ្មែរយើងដល់ប៉ុណ្ណឹងណាបងប្អូនណាដល់ហ្នឹងហើយគឺលែងខ្លាចហើយលែងខ្លោហើយឥឡូវបងប្អូនសួរគាត់ជប់ឃ្លានណាតាមពិតយើងមើលមកផ្លែកទៅថាគាត់នៅឃ្លានប៉ុន្តែបងប្អូនដឹងឯបាតកម្មលើកចុងក្រោយ3ថ្ងៃនេះដោយសារខ្ញុំជាមួយលោកប្រធានសំស៊ីតាវឯវិញមកដល់វិញមកបែបមួយកាលនោះយើងគម្រោងចូលរួមតែ 20000 នាក់យើងទិញបាយ 20000 កញ្ចប់ 25000 កញ្ចប់ចាំតែមកលើខ្វះ 7000 កញ្ចប់ទៅទិញថែមទៀតទិញនំប៉័ងទៀតនៅតែអត់គ្រប់អ្នកខ្លះមកខ្វះបាយដល់អញ្ចឹងខ្ញុំឡើងលើវេទិកាខ្ញុំថាសុំទោសបងប្អូនបាតកោទាំងអស់ខ្ញុំសុំទោសដោយសារខ្វះបាយសម្រាប់បងប្អូនមកលើមីងមួយក៏ឡើងនិយាយគាត់សុំគាត់ថាខ្ញុំសុំប្រាប់ទៅឯកឧត្តមប្រធានអនុប្រធានណាខ្ញុំមកនេះមិនមែនឃ្លានបាយខ្ញុំឃ្លានយុត្តិធម៌ខ្ញុំឃ្លានសេរីភាពនេះជារឿងពិតណាបងប្អូនណារឿងពិតដែលខ្មែរនេះមកដល់ហើយដែលខ្ញុំត្រូវតែជម្រាបបងប្អូនព្រោះមុនបោះឆ្នោតខ្ញុំមកទីនេះសូមឲ្យបងប្អូនជួយឥឡូវផលដែលបងប្អូនបានលះបង់នេះបាច់ពីមាត់ពីកជាលុយកាក់ដែលចេញពីកម្លាំងកាយបញ្ញាការងាររបស់បងប្អូនពិតឥឡូវផលបានប៉ុណ្ណាបានដល់ហ្នឹងហើយដូច្នេះសូមបងប្អូនកុំអាលខកចិត្តអីណាបងប្អូនណាខ្លាចពេកបងប្អូនឆក់បងប្អូនទៅមើលទៅក្រោយបោះឆ្នោតនេះតាមភូមិនីមួយអ្នកណាសងគ្រោះជាតិគេឡើងក្អេងក្អាងណាឥឡូវនេះដាក់បាក់ជើងឡើងអោនមកដូចចៅដូចស្អីចឹងឡើយតាមហាងកាហ្វេពីដើមអ្នកបាក់ប្រឆាំងអត់ទៀតទេឥឡូវអ្នកណាđangខ្លួនឯងបាក់ប្រឆាំងក្អេងក្អាងមកអត់ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគឺជាអ្នកឈ្នះពិតប្រាកដបងប្អូនហើយយើងឈ្នះពិតប្រាកដដែរការបោះឆ្នោតបងប្អូនឃើញហើយបោះឆ្នោតនេះសន្ទុះប្រជាប្រដ្ឋខ្លាំងណាស់ហើយបានមកពីការខំប្រឹងប្រែងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាហើយដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងអ្នកខ្លះគេថាញាក់ផ្អើលមែនទែនបានប៉ុណ្ណឹងហើយមកទៀតចង់បានអីទៀត55ហើយហ្នឹងសម្រាប់អ្នកអត់ធ្វើអាចគិតចឹងមែនសម្រាប់ខ្ញុំអ្នកធ្វើតើខ្ញុំធ្វើជិត20ឆ្នាំហើយខ្ញុំដឹងច្បាស់បងប្អូនលឺលេមុនបោះឆ្នោតខ្ញុំឲ្យជំរាបបងប្អូនថាយើងឈ្នះបងប្អូនលឺខ្ញុំប្រាប់ទេបាទខ្ញុំនិយាយច្បាស់ថាយើងឈ្នះពួកខ្ញុំដឹងច្បាស់ថាឈ្នះហើយខ្ញុំទាញប្រាប់ទូតអង្គទូតមួយចំនួន
cái số trong thời gian ba thời mà trong ba cho ba tháng cái đặc bạc sau khi chia ba học sắp làm vợ này cái plan trong thì muốn cái tháng vì học sắp làm ta học sắp làm vợ nhưng việc sắp bắt mà ta thì muốn bắt nào bắt tài đó là bắt sao đâu rất cả này cứ dừng đang hai kỳ lùi dừng đang mẹ dừng mà đang đấy bởi chia ra để bắt mua trâu miên mua bắt nào hai kỳ lục cháo mà liên phi sai này cứ mà liên phi sai này kỳ lục mua cháo hai kỳ lục này nè kỳ lục này na kỳ đăng thá và chàng kỳ tạm cung kỳ đạp ban này mà nó kỳ áo mà bắt mua rồi lốp lên rất vui sẽ đây sẽ lại cái đường này đặt nó thì chỉ là lốp mua on mà liên phi sai hai nét để có hai giới kỳ lục cháo hai cái tư choของการmua nét để bảo kỳ mình kỳ thưa và cao đâu đi khách phải che môi cả áo thá phải che áo tạt nhé nó nét na áo ca nét na đây kia phải che áo được bỏ cho nó bán giúp đọc ram cho nam đọc của mũi đọc của bơ áo thì cái tăng cả con trao cái lạc bạc trên trước kỳ thưa áo đọc bỏ nó cái gì mà chỗ này và cho bao nhiêu cả là bảo kỳ hai chỗ này tôi biết mua tuần miếng mua class nâu bay cả này nè class pram cả này nè class pi cả này hai thì đắc kia đa bỏ nó rất là lúa nhé mà đấy mà bỏ và lúa thưa cả đá na còn lom lúa lục mua lúa đấy rất là lúa muốn bỏ nó ngay bỏ nó lúa tiền cả này na để giữ tàu mưa mà đó lúa cài tiền và lúa tiền ban tay ở quay và muốn chơi kê mà hồn ngay mà phay của bay khai cạn đá nam pi quan mấy nè kế mình lên trong tay lúa đi kịp lòng này mà mấy bác xem tham lòng có bốn tay rọp bị khai viên đi cái nắp bắt xong rồi chết và này mà ca đi lại ông bà miền pram rồi nè cái nắp bắt chuyên làm bay rồi buôn rồi cái nắp bắt chuyên bán chặt sắt học sắt rọp tới chưa chết là can tới bên mong phải pram rọp mà phải bẹt cả đàn mấy các trong vậy mà làm biết buộc trong vậy nó đâu xử lý lâu đi kịp làm nhá bên đang trong thịt làm chuyện họ đó kịp làm rồi và bây giờ con sự khá nữa khai nha còn ở chỗ mình chạm tại nhà ta chỗ mình thằng trong nó thì dây bò là ai kia và đợt bây ở trong khai và không ở chỗ mình ở đây khai đi mà muốn ở đây cho nhóm người buộc cùng đi buộc chặt vô nên thế mà ôi trời trong lúc nơi đợt bây bằng ra khai mình thuê sky bằng ra vô thì là khai hơi bao phố cái ngày nào ốc ca muối để đưa ca đi vào chảo quát bán dốc tua lấy cái này quát để thử cái ca thu tiền cùng ca lại mất bán 50 rồi hãy mà toàn hãy học rap sẽ có côn mới còn thứ thầy côn chìa statistic đó 50 rồi bán mà đấy 30 rồi bán đó còn côn đâu còn khơi dương bán cái là bạc xong thu chia chay chia cái bán chất sân của muối cái của mỗi ngày trong nâng lục xong là gì vì nè nâng tết đôn từ tu liền tu có cái thang cái lưu sâu trở lại là dương kia là tu bỏ miền đôi gì còn dương tới bị phía sang đi là dương kết của mày dương kết thứ hai là liền dương thế này bảo phụ nó cái mình áo ông nói dương kết của mày hai kháng tu đi kia tết đôn mà rồi thả bà thì riêng xét mà tu khỏi với bà ca cho bà học của bay nào tôi chúc con xa rồi bà ca cho học của bay nào trong khi này luôn và thế xong là gì không thưa ở sẽ đây lại ca liêm về nào đã bay sai hay chưa chứ nào xét mà tu cái bà cả lắp chăng là nó anh làm bằng quan mến mà hỏi họ phải nuôi bằng ốc để chơi được bạn các bạn làm tặng đây cho họ phải ha bè mà
hỏi phép coi cho ba mày gọi mày cứ đấy tha cho nó đấy bảo bất kỳ cái gì sợ hao này ở trongนี้ấy là kịp lăn nha chỗ đó nha ở chơi nhà na cha cam một đôi con chơi cho tập đoàn cầm sợi cà đi đó mình ta phòng ăn ngồi kia mà đó tờ lá cao hộ lại tạm hơi đang xem muốn làm sao nó có bán lắm rồi bảo muốn cái kia chơi ban là cam tắt nó đưa vào làm mơ nè cam sợi cà nó tờ lá này bao cái đồ stick ngay cái ban cam nó xem taoกับcon tao sống tung bia và một tiền bia và tao nó cái ban là cam hai mà đặt chồng nó nghiêm chân sẽ ta dễ tao với nhau bây giờ với ban là có cái ngon cái chua nó hay đấy xem mà chúng không quay sạp cần sự hai vậy nó ngủ như và một phần đó sẽ là cái tinh cái IP mà nữa nè là bây mà ban là cam phải sang cầm sự khá tụi tiền của mình thưa trong bài đây bà cao hướng sẽ gì bà cao hướng ấy khổ gia anh bà nó xong cho nên là lại bằng bộ xong cho nó cho hơn này lần đi cái nắp bạc chi cho nó bà phôn thò sâu đây bà thò sâu đây bà phôn thò này qua kia nó cả đó mà liền tí mũi tình tí bí sầm lọt tí bay của bài của bà tính lên nước sầm lót lên khai và bài mà bài đấy chứ ở mà tên nhớ dân phép mấy tháng vừa mà lôi này lôi chụp chiêm liệt này lôi chiêm liệt vừa mà lôi chiêm mà học kia đó dân còn giờ lôi cái là bạn chỉ chụp chỉ là thả họ sầm lót nhớ dân tháng dân ấp khai này đi dân khai bạc đầy nhiều và tôi phải nói các con tổng kết bạc đầy nhiều dân ấp khai bạc chỉ bắt dân khai bạc đầy nhiều lâu thì đây là bài thế là cả vì môn cái tha